Chào buổi sáng. Sau tất cả, chỉ mong những ngày tháng sau này bản thân có thể vui vẻ hơn một chút. Chỉ mong tất cả mọi chuyện rồi sẽ bình thường trở lại như lúc ban đầu. Chỉ mong bản thân có thể sống một cuộc sống bình thường, yên bình và hạnh phúc. Một mình cũng được, không phiền muộn, không ưu buồn bất cứ điều gì là được. Cố lên nhé.